Xin chào các bạn, mình là Thủy và chào mừng các bạn quay trở lại với kênh podcast Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Hôm nay là ngày 21 tháng 9 năm 2025. Mùa thu đang đến. Bạn có thích mùa thu không? Mình thì rất thích vì thời tiết mát mẻ, dễ chịu, bầu trời trong xanh. Mùa thu làm mình có cảm giác muốn đi chơi xa, muốn đi du lịch. Bạn đã từng đi du lịch Việt Nam chưa? Nếu có rồi thì chắc bạn cũng đã có nhiều trải nghiệm thú vị. Nếu chưa thì hôm nay mình sẽ kể cho bạn nghe một số điều rất bình thường đối với người Việt Nam nhưng lại khiến nhiều du khách nước ngoài cảm thấy bất ngờ. Qua đó, bạn sẽ hiểu thêm về văn hóa Việt Nam cũng như học thêm một số từ vựng mới trong tiếng Việt nhé. Điều đầu tiên khiến nhiều người ngạc nhiên đó là ở Việt Nam, bạn không cần tip. Tip có nghĩa là số tiền bạn đưa thêm cho nhân viên phục vụ để cảm ơn họ. Ở nhiều nước phương Tây, tip là bắt buộc. Ví dụ như ở Mỹ, bạn thường phải trả thêm 10 đến 20% trên hóa đơn. Nhưng ở Việt Nam thì khác. Khi bạn đi ăn ở quán, uống cà phê hay cắt tóc, bạn chỉ cần trả đúng số tiền ghi trên hóa đơn. Tất nhiên, nếu bạn rất hài lòng với dịch vụ, bạn có thể đưa thêm một ít tiền. Nhân viên sẽ rất vui, nhưng điều này là tự nguyện, không bắt buộc. Chính vì vậy, nhiều du khách nước ngoài cảm thấy thoải mái hơn, không cần phải suy nghĩ tính toán thêm bao nhiêu phần trăm cho tiền tip. Điều thứ hai, ở Việt Nam, bạn sẽ luôn được chào đón trong các bữa ăn. Người Việt Nam có câu, có thực mới vật được đạo. Câu này có nghĩa là ăn uống rất quan trọng trong cuộc sống. Vì vậy, người Việt thường thích mời nhau cùng ăn. Có nhiều du khách kể rằng, khi họ đi ngang qua một ngôi nhà, họ được mời vào ăn cơm, dù trước đó chưa hề quen biết chủ nhà. Hay khi tình cờ đi dự một lễ hội, họ được mời tham gia một bữa tiệc chung. Người Việt coi việc có thêm khách trong bữa ăn là niềm vui, chứ không phải là phiền phức. Chủ nhà sẽ cảm thấy tự hào khi có người thích món ăn họ nấu. Với người nước ngoài, điều này thật đặc biệt, vì ở nhiều nước phương Tây, bữa ăn thường dành cho gia đình hoặc bạn bè thân quen. Điều tiếp theo, ở Việt Nam, khi bạn nhận được thiệp mời, ví dụ như thiệp cưới, bạn không bắt buộc phải trả lời ngay là có đi hay không. Ở phương Tây, người ta thường có chữ viết tắt RSVP, có nghĩa là xin hãy trả lời. Nhưng ở Việt Nam thì khác. Nếu bạn có thể tham gia, bạn sẽ đến. Nếu không, bạn không cần gửi lại phản hồi. Chủ tiệc thường chuẩn bị thêm thức ăn, vì khách có thể đưa thêm bạn bè hoặc người thân đi cùng. Tuy nhiên, hiện nay giới trẻ Việt Nam bắt đầu thay đổi. Họ muốn khách mời xác nhận trước để chuẩn bị đủ đồ ăn, tránh lãng phí. Cá nhân mình khi nhận được thiệp cưới, mình sẽ suy nghĩ vài ngày rồi báo cho cô dâu chú rể biết. Nếu không thể đi, mình vẫn gửi quà hoặc gửi tiền mừng để chúc phúc. Ở nhiều nước, khách mời sẽ tặng quà cho cô dâu chú rể. Quà thường nằm trong wishlist, danh sách mong muốn. Nhưng ở Việt Nam, khách mời tặng tiền mừng. Tiền mừng có nghĩa là số tiền mang ý nghĩa chúc mừng hạnh phúc cho đôi vợ chồng mới. Số tiền mừng nhiều hay ít tùy vào mối quan hệ, nơi tổ chức tiệc, khả năng tài chính. Nhiều người thường thắc mắc, nếu đám cưới tổ chức ở khách sạn sang trọng thì nên mừng bao nhiêu? Hoặc tôi là đồng nghiệp thì nên mừng bao nhiêu? Người Việt thường theo nguyên tắc, nhận bao nhiêu thì trả lại bấy nhiêu. Có nghĩa là nếu bạn mừng cho tôi một số tiền trong đám cưới của tôi, thì khi bạn cưới, tôi sẽ gửi lại số tiền tương tự. Vì vậy, sau đám cưới, cô dâu chú rể thường ghi chú lại cẩn thận số tiền từng khách đã đưa. Điều này nghe có vẻ lạ, nhưng nó là một nét văn hóa đặc trưng. Một điều khiến nhiều người bất ngờ nữa là người Việt Nam dậy rất sớm. Khoảng 5 giờ sáng, bạn sẽ nghe thấy âm thanh từ khắp nơi. Tiếng rao bán hàng, tiếng xe cộ, tiếng nhạc tập thể dục. Ở công viên, bãi biển, người già, người trẻ tập thể dục rất đông.
Có khi tiếng nhạc nhảy thể dục rất to, inh ỏi. Inh ỏi có nghĩa là âm thanh vang lớn, ồn ào. Ngoài ra, người Việt cũng có thói quen ngủ trưa. Khoảng 12 giờ đến 1 giờ, nhiều nhân viên văn phòng sẽ tranh thủ nằm nghỉ. Ban đầu, người nước ngoài thường ngạc nhiên, nhưng sau một thời gian sống ở Việt Nam, nhiều người cũng học theo thói quen này. Họ nhận ra rằng ngủ trưa giúp tinh thần sảng khoái hơn, làm việc hiệu quả hơn vào buổi chiều. Ngoài những điều mình vừa kể, còn có một số điều khác khiến du khách ngạc nhiên. Ví dụ như, người Việt đi xe máy rất nhiều, hầu như không ai là không biết đi xe máy. Khi gặp nhau, người Việt hay hỏi, bạn ăn cơm chưa? Để thay cho câu, bạn có khỏe không? Trong gia đình, nhiều thế hệ cùng sống chung dưới một mái nhà. Như vậy, mình đã chia sẻ với các bạn một số điều khiến văn hóa Việt Nam trở nên đặc biệt trong mắt bạn bè quốc tế. Không có văn hóa tip, bữa ăn luôn được chia sẻ, thiệp mời không cần hồi đáp, phong tục tặng tiền mừng trong đám cưới và thói quen dậy sớm và ngủ trưa. Nếu bạn đã từng đến Việt Nam, hãy chia sẻ cho mình biết điều gì khiến bạn ngạc nhiên và ấn tượng nhất nhé. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Đừng quên nhấn like, subscribe để ủng hộ mình. Nếu thấy podcast này hữu ích, bạn hãy chia sẻ với những ai đang học tiếng Việt hay quan tâm đến văn hóa Việt Nam nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo.